Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 54, trải qua thời gian dài sống một đời liêm khiết, giờ đây, Vương Lâm đã hoàn toàn giống như một phàm nhân. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm ra ngoài, ngước lên trời cao nhìn những bông tuyết đang rơi xuống, cảm xúc của anh ấy bỗng trở nên khó tả. Theo Vương Lâm suy nghĩ, bây giờ mình đã rất giống một phàm nhân, sát khí trên người cũng hoàn toàn biến mất và cô đọng lại thành những hạt châu. Tới đây, Vương Lâm hít nhẹ một hơi thật sâu lẩm bẩm nói, muốn cảm nhận thiên đạo, ta phải hoàn toàn trở thành phàm nhân. Nghĩ tới đây, Vương Lâm thở dài, thế nhưng, đang trong lúc anh ấy suy nghĩ thì phía xa Đại Ngưu đã tới nói, Vương Thúc, chúc mừng năm mới. Nghe vậy, Vương Lâm cũng vui vẻ nói lời chúc với cậu bé. Sau đó, hai người đi tới nhà của Đại Ngưu cùng gia đình cậu bé đón Tết. Cứ thế ngày hôm đó, mọi người cười nói trò chuyện vô cùng vui vẻ, bầu không khí ấy làm Vương Lâm cảm thấy ấm áp vô cùng. Màn đêm qua đi, rốt cuộc thời gian thấm thoát trôi qua cũng được 3 năm. Bây giờ, Vương Lâm đã không còn gói mình trong việc điêu khắc nữa, anh ấy đã ra ngoài cùng mọi người giao tiếp, thật sự nhìn qua đã giống một người phàm nhân rất nhiều, phong thái cũng nhẹ nhàng hơn trước. Cho đến một ngày, Vương Lâm như thường lệ liền tới một tòa tử lâu để xem hát. Tại đây, anh ấy được người phục vụ mời thưởng thức rượu ngon. Và tất nhiên, Vương Lâm cũng không từ chối, anh ấy cứ thế thưởng thức mỹ vị nhân gian. Cứ thế, thời gian lại một lần nữa trôi qua, một năm nữa lại tới. Đến ngày Tết, bên ngoài lung linh ánh đèn, Vương Lâm cùng gia đình Đại Ngưu cứ thế cùng nhau đón Tết trong sự hân hoan sum vầy. Trên khắp kinh thành, không khí cũng trở nên vui vẻ, mọi người nô nức và háo hức, trẻ con nô đùa khiến nơi đây trở nên huyên náo. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm như thường lệ lại tới một tòa tử lâu xem hát rồi thưởng trà một mình. Thế nhưng, đang trong lúc Vương Lâm thưởng thức thì từ bên ngoài, lão gia hỏa bịp bộng Vân Tước Tử khi trước đột nhiên xuất hiện. Vừa nhìn thấy Vương Lâm, lão ta lập tức nhận ra kẻ năm đó lão đã từng chỉ điểm. Thấy thế, lão giật mình nói, là ngươi sao? Nghe vậy, thanh âm Vương Lâm vang lên đáp, tiền bối, 7 năm không gặp, phong thái vẫn không có gì thay đổi. Hóa phàm, không ngờ ngươi thật sự đã hóa phàm. Vãn bối chỉ là vật lộn trong phàm nhân mà thôi, đâu như tiền bối. Trong 6 năm có thể hóa phàm như ngươi, đây là lần đầu tiên ta gặp được. Nếu ngươi có thể lĩnh ngộ ý cảnh, 100 năm nữa ngươi sẽ đạt hóa thần. Tiền bối cứ chậm rãi mà xem hát, vãn bối cáo từ. Dứt lời, Vương Lâm liền rời đi. Nghe đến đây, lão gia hỏa kia đột nhiên ngẩn ra rồi tự mỉm cười nhẹ. Không lâu sau, Vương Lâm đã mở cửa bước vào nhà. Thế nhưng, vừa khi Vương Lâm đi vào thì lão gia hỏa kia đột nhiên xuất hiện nói, không tồi, hóa ra 6 năm qua ngươi ở chỗ này hóa phàm. Không ngờ, yêu thú của Tu Ma Hải cũng bị ngươi lấy mạng rồi khắc thành, ngươi tên gì? Vương Lâm, nghe vậy lão nhân kia gật đầu, tay phải vung lên, lão lập tức biến đổi, từ một lão già hèn hạ nháy mắt đã trở nên đầy vẻ uy nghiêm. Làm xong, lão nói, tiểu tử, hãy lĩnh ngộ một chút, đây chính là ý cảnh. Dứt lời, sát khí trên người lão hóa thành một màu vàng mãnh liệt tỏa ra khắp căn phòng rồi phóng thẳng vào sâu đôi mắt của Vương Lâm. Cảm ứng được những gì phát sinh, Vương Lâm giật mình. Còn người kia, ông rất nhanh đã nói cho anh ấy biết đây chính là cuồng bạo ý cảnh của mình. Nghe thế, Vương Lâm hỏi lại, vì sao trước đây gặp phải hóa thần kỳ tu sĩ, ta không cảm giác được loại ý cảnh này? Đây là ý cảnh do anh biến kỳ thúc dục, cho nên uy lực có lớn một chút, hóa thần kỳ vẫn chưa có khả năng thi triển ra ý cảnh này. Nói đi, ông muốn ta phải trả giá cái gì? Trả giá, không phải trả giá cái gì cả, đây, ta thấy bức tượng này cũng không tồi. Được, toàn bộ số này cho lão hết. Không, ta không cần, ngươi thấy ta không thích hợp để làm mẫu tạc ra tượng hay sao? Có thể, tuy nhiên hiện tại tu vi của ta không đủ. Ngươi nhất định phải tạc tượng ta thật hoàn mỹ, hàng trăm, hàng nghìn bức. Dứt lời, lão thầm nghĩ, mỗi mỹ nhân qua tay, lão sẽ để lại một bức tượng cho họ, như vậy bọn họ sẽ trọn đời không quên được mình. Nghĩ tới đây, gương mặt lão hiện lên chút hào sắc. Tỉnh táo lại, lão ngay lập tức xách Vương Lâm thuấn di đi với tốc độ kinh khủng. Vừa đi, lão vừa hỏi Vương Lâm, tiểu tử, trước đây ngươi đã gặp qua người có thể thuấn di xa như thế này sao? Vãn bối chưa từng. Vậy sao ngươi ngay cả chút kinh ngạc cũng không có như thế? Tu vi của tiền bối quả thực trong đời tại hạ ít thấy, bội phục. Nháy mắt sau, lão cùng Vương Lâm đã ở trước cửa của Bạch Vân Tông. Tới đây, lão lấy ra 2 cái mũ rơm rồi đưa cho Vương Lâm một cái, có thứ này, người khác sẽ không thể nhìn thấu tu vi của mình. Xong xuôi, lão chậm rãi kết ấn, chỉ trong tích tắc, một luồng sức mạnh đã liền bạo phát, hư ảnh khổng lồ xuất hiện. Sau đó, lão quát lớn nói, Kim Tử, phá cho ta. Dứt lời, người khổng lồ kia liền đập mạnh xuống trận pháp của Bạch Vân Tông và phá tan nó. Nháy mắt sau, khi trận pháp tan vỡ, 30 tên Nguyên Anh kỳ cùng 5 gã hóa thần kỳ và rất nhiều đệ tử Bạch Vân Tông cũng liền xuất hiện đứng đối diện hai người Vương Lâm. Ngay sau đó, người của Bạch Vân Tông liền hỏi, chúng ta không thù không oán, tại sao hai vị lại phá đi đại trận của Bạch Vân Tông? Ta mặc kệ, ta chỉ là tay sai thôi, là hắn bảo ta ra tay. Dứt lời, lão liền nằm xuống cái gùi phía sau mình, vẻ mặt vô cùng hài hước. Còn Vương Lâm nhìn đám người kia, trong đầu hiện lên vô số câu hỏi. Thế nhưng, ánh mắt vẫn băng lãnh, không lộ ra điểm sơ hở nào.
Đến đây thì hết tập 55 tiên nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.